Chào mừng các bạn đã đến với series mô phỏng phòng thi IELTS Speaking của Anh Ngữ ZIM. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá chủ đề Part 2 về trải nghiệm và cụ thể là miêu tả về một chuyến đi, một chủ đề rất thường gặp trong IELTS Speaking nhé. I will now give you a topic to talk about for 1 to 2 minutes. You will have 1 minute to prepare what you are going to say, and I will give you this paper and pencil to make some notes. The topic you're going to talk about is describe an important journey that was delayed. You will now have 1 minute to prepare. Miêu tả một chuyến đi, đây là một đề bài cơ bản trong nhóm chủ đề trải nghiệm. Tuy nhiên, chủ đề ngày hôm nay sẽ hơi đặc biệt một chút. Không phải là một chuyến đi bình thường, mà là một chuyến đi bị delay, tức là bị trì hoãn. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng các cue, tức là các gợi ý có sẵn của giám khảo để phát triển bài nói Part 2 của mình. Và không chỉ vậy, một số ý tưởng và từ vựng trong sample ngày hôm nay cũng có thể được áp dụng vào các đề Part 2 khác để mô tả chuyến đi nhé. Your 1 minute is up. You now have 2 minutes to speak. So today I would like to talk about the time when my journey was delayed due to the bad weather. I can't remember precisely when it was because I have a terrible memory for dates. But it was several years ago when my besties and I decided to make a 3-day trip to Nha Trang, which is a coastal city in the south of Vietnam. Phần đầu tiên, bạn nên giới thiệu sơ qua về lý do tại sao mà chuyến đi này bị trì hoãn nhé. Như mình đã sử dụng cụm due to the bad weather để cho giám khảo có thể hình dung được tình huống ngay từ đầu. Sau đó các bạn có thể gộp cue đầu tiên và cue thứ hai, when it was and why it is important, để xây dựng background cho câu chuyện ngày hôm nay đó. Như mình thì mình đã dẫn dắt vào chuyến đi Nha Trang với besties, tức là các bạn thân nhất của mình. We booked a flight to Nha Trang and I expected we could arrive in Nha Trang in the afternoon. And then we could enjoy sunny weather and beautiful beaches. However, the weather unfortunately is unpredictable. To my great disappointment, when we arrived at the airport on our departure day, it rained heavily and was so windy that our flight to Nha Trang was delayed for 4 hours. Ở cue thứ ba, how it was delayed, thì ngoài việc đưa ra lý do luôn, các bạn có thể dẫn dắt thêm về kỳ vọng của mình với chuyến đi nhé. Mình nghĩ là mình đã có thể tận hưởng kỳ nghỉ trong mơ trên bãi biển, nhưng trong thực tế thì yếu tố thời tiết rất là unpredictable, tức là rất là khó đoán. Trời mưa nặng hạt, it rained heavily, nên là chuyến bay của mình đã bị delay mất 4 tiếng. To say we were disappointed is an understatement. We had already checked in, so we had no choice but to stay in the waiting room. When we finally arrived in Nha Trang, it was quite late. Therefore, instead of sunbathing and swimming in the water, we just end up staying in a boring hotel and complaining about the unexpected weather. Luckily, the weather was really nice the next day and we could enjoy the sun and the beach to our heart's content. That's all I want to say about this topic. Cue cuối cùng, how you felt about it, sẽ dùng để nêu cảm nghĩ cũng như kết luận về chủ đề ngày hôm nay. Thay vì nói là I was disappointed, thì bạn có thể sử dụng cấu trúc nhấn mạnh như mình nhé. To say we were disappointed is an understatement. Nếu nói chúng tôi thất vọng thì chỉ là một cách nói nhẹ, nói giả mà thôi. Đó, thay vì được sunbathing, tức là tắm nắng trên bãi biển, thì chúng tôi end up at a boring hotel, rốt cuộc lại phải ở trong khách sạn cả buổi, bởi unexpected weather, tức là thời tiết không lường trước được. Ở đây, nếu còn thời gian thì bạn có thể miêu tả thêm phần sau của chuyến đi, xem điều kiện thời tiết có khá hơn không nhé. Nhưng mình thì cuối cùng cũng được enjoy the sun and the beach to our heart's content, tận hưởng nắng biển thỏa thích rồi đó. Những từ vựng và ý tưởng trong bài này chúng ta có thể đem ra áp dụng trong những chủ đề khác, như describe a memorable trip you had, hoặc là describe a time when the weather prevented your activity. That's the end of part 2. We will now move on to part 3. And my first question for you is, why do people have to travel every day? Well, in general, there are thousands of reasons for us to travel, and it's impossible to know all of them. Some people have to travel to work or to school every day.
Some others just simply go out for a coffee or to see a movie with friends or maybe just to visit someone they know. Why do people have to travel every day? Với những câu hỏi có rất là nhiều đáp án như thế này thì các bạn có thể dẫn dắt vào bằng một câu nói tổng quan nhé. Có hàng ngàn lý do và tôi không thể nào biết hết được. Rồi sau đó liệt kê một vài lý do xuất hiện ngay trong đầu các bạn là được nhé. What problems can occur during people's daily travel? There are a lot. Congestions might be the most popular problem, especially in big and crowded cities. Besides, there's also a chance people may encounter an accident when traveling. There are many careless drivers or even drunk drivers out there, and who knows when we'll bump into them, right? Ở câu hỏi này chúng ta cũng có vô vàn vấn đề đúng không nào? Vấn đề lớn nhất thì chắc là traffic congestion, tức là hiện tượng kẹt xe, nhất là trong các thành phố lớn. Ngoài ra thì mọi người có thể encounter, tức là gặp phải các tai nạn do những careless drivers, tức là những tài xế bất cẩn gây nên. Do you think people won't have to travel to work and instead work from home in the future? No, I don't think so. Working from home might be a thing in the future, but it can never erase the need to travel. Doctors still need to be present at the hospital to treat their patients, for example, and it still requires them to travel. I don't think that we can do some kind of remote operation, not in at least 50 years. Ở đây, các bạn có thể nêu quan điểm của mình trước rồi nói rõ ra ở phần sau nhé. Working from home sẽ không bao giờ erase the need to travel, tức là xóa bỏ nhu cầu đi lại hoàn toàn được. Bởi vì có những ngành nghề đòi hỏi làm việc trực tiếp như y tế, hiện giờ vẫn chưa phát triển các hình thức như remote operation, tức là hoạt động từ xa, nên chúng ta vẫn phải đi làm, được không nào? Vậy là trong video ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau đi qua được chủ đề Part 2, Describe an important journey that was delayed, và các câu hỏi cùng chủ đề ở Part 3. Các bạn có thể tham khảo các speaking sample cũng như ghi chú một số từ vựng highlights để có thể áp dụng vào các câu trả lời trong chủ đề này cũng như là các chủ đề tương tự nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của ZIM để không bỏ lỡ các video sau trong series mô phỏng phòng thi IELTS Speaking của Anh Ngữ ZIM nhé. See you soon!